Xin chào, lại là Rolala đây. Có bao giờ bạn rõ ràng là có thời gian để chơi game đấy, nhưng mà không biết phải chơi trò gì? Thật ra, với lịch sử hình thành và phát triển hơn 50 năm, thì ngành game đã cho ra mắt hàng vạn, thậm chí là hàng triệu tựa game với đủ mọi thể loại và ngôn ngữ khác nhau. Cho nên, nếu bạn biết được một tựa game, được trải nghiệm và yêu thích nó, thì đó chính là một cái duyên của bạn đối với tựa game đấy đó nha. Nắm bắt được điều này, tôi sẽ ra mắt một series đặc biệt có tên là Duyên Game, với những tựa game đủ mọi thể loại, hệ máy và mốc thời gian bất kỳ. Biết đâu được, rồi sẽ mai mối cho bạn với những tựa game yêu thích mới của mình thì sao? Nào, bây giờ hãy bật phụ đề lên và cùng nhau tìm hiểu tựa game của ngày hôm nay có gì hay ho không nha. Đã hơn 30 năm, từ năm 1996, ngay thời điểm tựa game ra mắt cho đến nay, Pocket Monster, hay còn được gọi tắt là Pokemon, là một thương hiệu chiếm nhiều tình cảm to lớn đối với nhiều thế hệ trẻ em trên khắp thế giới. Nói riêng về tựa game Pokemon đã tạo ra cho mình một lượng fan trung thành bởi lối chơi thú vị, đặc biệt phù hợp với những người yêu thích lối chơi Gardegemon. Khi đây không đơn thuần chỉ là một câu slogan quảng cáo của Pokemon, nó còn là một lời tuyên thệ của một tôn giáo gồm những fan cứng của dòng game này, đủ để biết dòng game này có sức hút to lớn như thế nào. Và hôm nay, ở tập 18 của Duyên Game, tôi xin giới thiệu dòng game mà tôi dành nhiều tình cảm nhất. Đó là Pokemon nói chung và thế hệ 1 của game, Generation 1 nói riêng. Pokemon Red và Pokemon Blue phát triển bởi Game Freak và được phát hành bởi Nintendo, là một trò chơi có lối chơi điều khiển theo lượt trên hệ máy Game Boy. Đây là tựa game đầu tiên của một series game huyền thoại Pokemon. Tuy nhiên, trò chơi đã được sản xuất lần đầu tiên ở Nhật Bản quê nhà với tên gốc là Pocket Monster Red và Pocket Monster Green vào năm 1996. Phiên bản Blue sau đó được sản xuất cùng năm như một ấn phẩm đặc biệt. Tựa game sau đó được phát hành ở Bắc Mỹ, Úc và châu Âu với tên Red và Blue vào 3 năm sau đó. Pokemon Yellow là một ấn phẩm đặc biệt được phát hành rộng rãi một năm sau, và sau đó hai tựa game Red and Green đã được làm lại cho hệ máy Game Boy Advance dưới tên Pokemon Fire Red và Pokemon Leaf được phát hành vào năm 2004. Người chơi được trực tiếp điều khiển nhân vật chính của mình là một đứa trẻ sống trong một thị trấn nhỏ tên là Pollet Town. Sau khi người chơi bắt đầu hành trình và mạo hiểm một mình vào bãi cỏ cao, bỗng nhiên có một giọng nói cảnh báo họ dừng lại. Đấy chính là giáo sư Oak, một nhà nghiên cứu Pokemon nổi tiếng, giải thích cho người chơi rằng loài cỏ như vậy thường là môi trường sống của Pokemon hoang dã, và việc gặp chúng một mình như vậy có thể rất là nguy hiểm. Sau đấy, ông ấy đưa người chơi đến phòng thí nghiệm của mình, nơi người chơi gặp cháu trai của Oak, một Pokemon Trainer đầy tham vọng khác, và người này chính là đối thủ chính của chúng ta. Cuối cùng, người chơi và đối thủ của họ đều được hướng dẫn để chọn Pokemon khởi đầu cho chuyến đi của họ. Người chơi được đi vòng quanh thế giới, tương tác với con người và đồ vật ở đây, với mục tiêu là trở thành một bậc thầy trong chiến đấu với Pokemon. Game có hai mục tiêu chính, đó là đi theo cốt truyện và đánh bại Elite Four để trở thành nhà vô địch mới, và hoàn thành Pokédex bằng cách bắt Pokemon, tiến hóa chúng và trao đổi để hoàn thành được Pokédex có tất cả là 151 Pokemon. Pokemon Red và Pokemon Blue có được những nhận xét tốt từ các nhà phê bình, đặc biệt là tính năng trao đổi Pokemon, và tựa game nhận điểm tổng cộng 89% trên Game Ranking và luôn được đứng cao trên các bảng xếp hạng top 100 tựa game hay nhất mọi thời đại trên IGN trong ít nhất 4 năm. Sự phát hành của game đánh dấu cho sự khởi đầu của thứ sẽ trở thành công ty tỷ đô bán được hàng triệu bản trên toàn thế giới. Năm 2009, tựa game xuất hiện trong sách kỷ lục Guinness với danh hiệu tựa game RPG bán chạy nhất trên Game Boy và là tựa game RPG bán chạy nhất mọi thời đại. Pokemon Red và Pokemon Blue đưa người chơi tới góc nhìn thứ ba từ trên xuống dưới, và tựa game có chứa 3 màn hình cơ bản, thế giới tổng quát nơi người chơi điều khiển nhân vật của mình, và màn hình chiến đấu, và một menu tổng hợp nơi người chơi có thể định hình Pokemon của mình, vật dụng hay điều chỉnh thiết kế game. Khi người chơi khám phá thế giới, bạn sẽ gặp nhiều địa hình khác nhau như bãi cỏ, rừng, hang động, biển. Mỗi nơi sẽ có một hoặc nhiều loài Pokemon khác nhau. Khi người chơi ngẫu nhiên bắt gặp một Pokemon, sân đấu sẽ được chuyển thành một cảnh chiến đấu theo lượt. Các Pokemon sẽ được chiến đấu với nhau. Trong trận chiến, người chơi có thể điều khiển Pokemon của mình bằng cách chọn một trong 4 chiêu thức, dùng vật dụng, đổi Pokemon, hoặc là cố gắng chạy thoát khỏi chúng. Mỗi Pokemon đều có một lượng máu hit point. Khi HP của Pokemon bị giảm xuống 0, nó sẽ bị bất tỉnh và không còn khả năng chiến đấu nữa cho đến khi được hồi phục.
Khi Pokemon của đối thủ bất tỉnh, những Pokemon tham gia trận đấu của người chơi sẽ được nhận một số điểm kinh nghiệm SP. Sau khi có đủ một số lượng kinh nghiệm SP, Pokemon sẽ được lên cấp. Cấp độ của Pokemon có ảnh hưởng đến khả năng chiến đấu của nó. Mỗi lần lên cấp, chỉ số chiến đấu sẽ được nhận thêm và các chiêu thức mới sẽ được học để thay vào trong 4 chiêu thức chính. Đa số các Pokemon có thể được tiến hóa ở một số cấp độ nhất định. Sự tiến hóa cũng ảnh hưởng đến chỉ số chiến đấu và những Pokemon được tiến hóa này có thể học được chiêu thức mới. Cấp độ tiến hóa càng cao, chỉ số chiến đấu của Pokemon sẽ càng cao. Ở một số Pokemon đặc biệt chỉ có thể học được các kỹ năng trước khi được tiến hóa. Thu phục Pokemon cũng là một yếu tố cần thiết khi chơi. Trong khi chiến đấu với một Pokemon hoang dã, người chơi có thể ném Pokeball vào nó. Nếu Pokemon được bắt thành công, nó sẽ được thuộc quyền sở hữu của người chơi. Những yếu tố ảnh hưởng đến tỷ lệ bắt thành công gồm có SP của Pokemon mục tiêu và loại Pokeball sử dụng. SP của mục tiêu càng thấp và Pokeball càng mạnh thì tỷ lệ bắt thành công sẽ càng cao hơn. Và có một mục tiêu khác của game, đó chính là hoàn thành Pokédex, một sách giáo khoa toàn thư thông minh về Pokemon. Chúng ta sẽ hoàn thành Pokédex bằng cách bắt, tiến hóa và trao đổi lẫn nhau để thu phục được tất cả 151 Pokemon. Pokemon Red và Pokemon Blue cho phép các người chơi trao đổi Pokemon với nhau bằng Game Link Cable. Phương pháp trao đổi này phải dùng để hoàn thành Pokédex vì có một số Pokemon đặc biệt chỉ có thể được tiến hóa bằng cách trao đổi. Và ở mỗi phiên bản Pokemon Red và Blue đều có những Pokemon riêng biệt mà những phiên bản còn lại không có. Link Cable cũng có khả năng giúp người chơi chiến đấu với những người chơi khác. Tuy nhiên, phiên bản tiếng Anh không phù hợp với phiên bản gốc tiếng Nhật, dẫn đến khi trao đổi thông tin với nhau sẽ làm hỏng file sao, bởi vì ngôn ngữ của hai phiên bản này khác nhau. Pokemon Yellow, Pokemon Red và Pokemon Blue đều có khả năng trao đổi với thế hệ thứ hai của dòng game Pokemon Gold, Pokemon Silver và Crystal. Tuy nhiên, vẫn có một giới hạn nhất định khiến các trò chơi không thể liên kết được với nhau nếu mà team của một trong hai người chơi chứa Pokemon hoặc chiêu thức mới ở thế hệ sau. Pocket Monster Pikachu được biết đến nhiều hơn với cái tên Pokemon Yellow, là trò chơi điện tử thao lược được phát triển bởi Game Freak và phân phối bởi Nintendo vào năm 1998 cho hệ máy chơi game cầm tay Game Boy. Nó là một phiên bản khác đặc biệt của Pokemon Red và Blue. Cùng với sự ra mắt của Pokemon Yellow, một phiên bản đặc biệt với màu vàng chủ đạo dành cho Game Boy Color cũng được ra mắt. Trong phiên bản Yellow này, Pokemon bắt đầu của bạn không được lựa chọn như ở Red hay Blue là 3 Pokemon Squirtle, Bulbasaur hoặc Charmander, mà bắt buộc bạn phải chọn Pikachu và đối thủ của bạn sẽ chọn Eevee. Game còn có một tính năng cực mới và chỉ có trong bản Yellow này, đó chính là khi bạn quay mặt vào Pikachu rồi kế đó nhấn nút A, bạn sẽ được xem biểu hiện trạng thái của bác Pikachu đi theo mình. Khá là hay phải không nào? Pokemon Fire Red và Pokemon Leaf Green là các phiên bản remake của Pokemon Red và Pokemon Blue vào năm 1996. Các tựa game mới được phát triển bởi Game Freak và được phát hành bởi The Pokemon Company và Nintendo cho Game Boy Advance và có khả năng tương thích với Game Boy Advance Wireless Adapter. Dự định ban đầu là được đi kèm với các trò chơi. Fire Red và Leaf Green được phát hành đầu tiên tại Nhật Bản vào tháng 1 năm 2004 và được phát hành lần lượt ở Bắc Mỹ và châu Âu vào tháng 9 và tháng 10. Gần 2 năm sau khi được phát hành, Nintendo tiếp thị lại chúng dưới dạng các tựa game được lựa chọn. Hai trò chơi giữ những sự khác biệt là phiên bản làm lại nâng cao đầu tiên của các trò chơi trước trong nhượng quyền thương mại. Những trò chơi này là một phần của thế hệ thứ ba của loạt trò chơi điện tử nhập vai Pokemon. Như trong các phần trước đó, người chơi sẽ được điều khiển nhân vật từ góc độ trên cao và tham gia vào các cuộc chạm trán chiến đấu theo lượt. Tuy nhiên, các tính năng mới như menu trợ giúp theo ngữ cảnh và các khu vực mới mà người chơi có thể truy cập cũng đã được thêm vào. Trong suốt quá trình chơi, người chơi được bắt và nuôi Pokemon để sử dụng trong chiến đấu. Phần làm lại này nhận được nhiều đánh giá tích cực, đạt được tổng điểm 81% trên Metacritic. Hầu hết các nhà phê bình đều ca ngợi thực tế rằng trò chơi đã giới thiệu được các tính năng mới, trong khi vẫn duy trì lối chơi truyền thống của dòng game. Sự tiếp nhận của đồ họa và âm thanh đã được trộn lẫn nhiều hơn, với một số nhà phê bình phàn nàn rằng chúng quá đơn giản và thiếu cải tiến so với các trò chơi trước đó là Pokemon Ruby và Sapphire. Pokemon Fire Red và Leaf Green đạt được những thành công về thương mại, bán được tổng cộng khoảng 12 triệu bản trên toàn thế giới. Pokemon Fire Red và Leaf Green vẫn được diễn ra chủ yếu ở khu vực hư cấu Kanto. Đây là một khu vực riêng biệt của người chơi trong thế giới Pokemon, bao gồm một môi trường sống địa lý đa dạng cho các loài Pokemon, thị trấn và các thành phố đông dân, gồm cả các tuyến đường giữa các địa điểm. Có một số khu vực chỉ có thể được đi vào khi người chơi có vật phẩm đặc biệt được yêu cầu hoặc một trong những Pokemon của người chơi học được những khả năng đặc biệt.
Gần đến cuối cốt truyện, nhân vật chính của chúng ta có thể mạo hiểm đến quần đảo Sevi, một khu vực mới không có trong phiên bản cũ. Quần đảo Sevi là một quần đảo gồm 7 hòn đảo có chứa các Pokemon dành riêng cho khu vực Johto, cũng như xuất hiện một số nhiệm vụ sau trò chơi. Sau khi hoàn thành các nhiệm vụ này, chúng ta sẽ có khả năng trao đổi với các phiên bản trước đó là Pokemon Sapphire và Ruby. Pokemon Trading Card Game là một game spin-off Pokemon cho Game Boy Color dựa trên trò chơi thẻ Pokemon cùng tên. Mặc dù là một game của Game Boy Color, nó cũng có thể được chơi trên máy Game Boy gốc nhưng sẽ bị vô hiệu hóa một số tính năng. Tựa game được phát hành tại Nhật Bản vào ngày 18 tháng 12 năm 1998 và tại Bắc Mỹ vào ngày 10 tháng 4 năm 2000. Tựa game được phát hành lại trên Nintendo 3DS Pro Tour Console trên toàn thế giới vào năm 2014, được nối tiếp bởi phần tiếp theo độc quyền tại Nhật Bản. Một thẻ mail khuyến mại đã được kèm theo trong phiên bản phát hành tiếng Anh của trò chơi Game Boy Color Pokemon Cards GB2 Here Comes Team GR. Phiên bản tiếng Nhật của trò chơi được kèm theo bao gồm Legendary Dragonite đặc biệt chỉ được phát hành tại Nhật Bản. Người chơi bắt đầu cuộc phiêu lưu của họ tại phòng thí nghiệm Mason, nơi tiến sĩ Mason cho người chơi lựa chọn tham gia bằng cách chọn một trong 3 bộ bài bao gồm các thẻ Pokemon khác nhau: Charmander and Friends, Squirtle and Friends hoặc Bulbasaur and Friends. Người chơi sẽ điều khiển nhân vật Max có tham vọng trở thành Pokemon Trading Card Gamer vĩ đại nhất thế giới. Nhưng đối thủ của anh ta, Ronald, cũng có mục tiêu tương tự. Ronald sẽ đấu với người chơi tại một số điểm nhất định trong trò chơi để kiểm tra các thẻ của người chơi. Bị Ronald đánh bại là một dấu hiệu để người chơi cải thiện bộ bài của mình, trong khi việc chiến thắng anh ta, người chơi sẽ được tặng các thẻ bài khuyến mãi. Mục tiêu của trò chơi đó là đánh bại bộ 8 Master Club, tương đương với Gym Leader của tựa game gốc, giành được huy chương Master, và sau đó chúng ta sẽ đánh bại bộ tứ Grandmaster, có thể được so sánh với Elite Four, và đánh bại là nhà vô địch. Bộ bài của Club Master tương ứng với các loại bài Trading Card Game. Tuy nhiên, bởi vì có 8 Club Master nhưng chỉ có 7 loại riêng biệt trong trò chơi, 2 trong số các loại được lặp lại, đó chính là Fighting và Crash, sẽ được đối đầu với người chơi khi người chơi dùng hệ Rock hoặc dùng hệ Poison tương ứng. Pocket Monster Stadium được phát hành trên Nintendo 64 lần đầu tiên tại Nhật Bản vào ngày 30 tháng 4 năm 1999. Nó được phát hành lại với tựa đề Pokemon Stadium ở các khu vực phương Tây vào năm sau đó. Trò chơi được xoay quanh hệ thống chiến đấu theo lượt, được sử dụng 151 Pokemon ở gen đầu tiên. Ban đầu, tựa game được dự định phát hành cho tiện ích bổ sung DVD của Nintendo 64, nhưng cuối cùng đã trở thành một trò chơi riêng biệt sau khi bổ sung này không thành công. Game sử dụng phụ kiện Transfer Pack được đi kèm với trò chơi. Người chơi có thể xem, sắp xếp, lưu trữ, mua bán và chiến đấu với các Pokemon riêng của họ, được tải lên từ Pokemon Red, Blue và Yellow. Một trong những trọng tâm chính của trò chơi là hoàn thành 4 cúp của sân vận động. Mỗi cúp là một chuỗi các trận đấu Pokemon 3 đấu 3 chống lại các đội hình của đối thủ. Một chế độ chiến đấu khác được gọi là Gym Leader Castle cho phép chiến đấu chống lại 8 thủ lĩnh phòng gym của Kanto và Elite Four. Các tính năng khác của Pokemon Stadium bao gồm các minigames, các trận chiến theo kiểu đối kháng, đại sảnh danh vọng, khả năng tương thích với máy in Game Boy và chức năng giả lập thích hợp cho Pokemon Red, Blue và Yellow. Pokemon Stadium tiếp tục trở thành là một trong những tựa game bán chạy nhất của Nintendo 64, đạt 1 triệu bản bán ra trước cuối năm 2000. Sự đón nhận của giới phê bình đối với trò chơi là trái chiều. Đa số các nhà phê bình khen ngợi chất lượng hình ảnh của trò chơi nhưng lại tìm ra lỗi với chất lượng âm thanh kém. Không giống như loạt game gốc, Pokemon Stadium không có một cốt truyện hoặc một thế giới được xác định rõ ràng, có nghĩa là nó không được xem như một game nhập vai. Thay vào đó, game thách thức người chơi đánh bại các Pokemon Trainer, một giải đấu bao gồm tổng cộng 4 cúp và 80 trận chiến, cũng như Gym Leader Castle, nơi người chơi đấu với 8 Kanto Gym Leaders, Kanto Elite Four và nhà vô địch. Khi tất cả các cúp đã được giành và hoàn thành Gym Leader Castle, một trận chiến chống lại Mewtwo sẽ được mở khóa. Khi bạn đánh bại Mewtwo, sẽ mở ra một phòng khác của sân vận động, lâu đài thủ lĩnh phòng tập và trận chiến Mewtwo, nhưng với độ khó AI cao hơn. Trong chế độ sân vận động, người chơi được thử thách để giành được danh hiệu bằng cách giành được Pika Cup, Petit Cup, Poké Cup và Prime Cup. Mỗi loại đều có một bộ quy tắc và hạn chế riêng. Trong Poké và Prime có thể kiếm được 4 cúp, mỗi cúp 1 cho mỗi mức độ khó, nhưng Pika và Petit Cup chỉ trao 1 cúp cho mỗi người.
Sau khi chọn cúp để thi đấu, người chơi quyết định chọn một nhóm gồm 6 Pokemon, có thể bao gồm Pokemon cho thuê có sẵn hoặc các Pokemon được lấy từ sale của các phần game trước đó. Người chơi và đối thủ chỉ được phép sử dụng 3 trong số 6 Pokemon của họ. Người chơi giành được một danh hiệu sau khi hoàn thành thành công tất cả các trận chiến trong một cúp. Nếu đáp ứng một số điều kiện nhất định bằng cách sử dụng Pokemon được lấy từ các phần trước đó, người chơi sẽ được tặng một Pikachu lướt ván được mở khóa trong Pokemon Yellow. Ngoài ra, tựa game còn bao gồm các minigame mang nhiều giá trị chơi lại cao, gồm 9 trò chơi nhỏ được tích hợp trong sân vận động Pokemon, nằm trong câu lạc bộ trẻ em và mỗi trò chơi đều cho phép 4 người chơi tham gia, hoặc bạn có thể lựa chọn là thi đấu với máy. Trong Sushi Go Round, người chơi có thể điều khiển một Lickitung phải cố gắng ăn món sushi đắt tiền hơn những người chơi khác. Minigame Snow World. Mỗi người chơi phải điều khiển một Rosie và cố gắng đưa những Rosie khác vào giấc ngủ bằng cách sử dụng thuật thôi miên của mình. Minigame Brockhaven yêu cầu người chơi phải dùng kỹ năng Pokemon của họ đúng lúc để ngăn các tảng đá làm bị thương chúng. Clefairy Chase là một phiên bản khác của trò chơi Simon Says. Người chơi phải nhấn nút bộ điều khiển theo cùng một trình tự được đưa lên bảng đen bởi huấn luyện viên Clefairy. Khi một chuỗi hành động hướng dẫn được hoàn thành, các Clefairy sẽ phải nhảy theo chuỗi hành động đó. Run Rattata Run. Các người chơi sẽ chạy đua với nhau với tư cách là một Rattata trên máy chạy. Có các bức tường bật lên trong suốt cuộc đua và mục đích điều khiển của chúng ta là nhảy qua các bức tường và phải làm sao để không va vào chúng. Trong Icon Hub, mục tiêu là ném những con Icons đang cong người qua những chú Diglett. Mỗi lần tung thành công, người chơi sẽ ghi được điểm. Dig là cuộc đua xem Sandshrew nào có thể đào được nước nhanh nhất. Pokemon Snap là một trò chơi mô phỏng góc nhìn thứ nhất với gợi chế gameplay mang phong cách đồng phát triển bởi phòng thí nghiệm SAL và Pasonica phát hành và được phát hành bởi Nintendo cho Nintendo 64. Game được phát hành lần đầu tiên tại Nhật vào tháng 3 năm 1999, sau đó được phát hành vào tháng 6 năm 1999 tại Bắc Mỹ và vào tháng 9 năm 2000 cho các khu vực châu Âu. Đây là một game spin-off trong loạt game Pokemon và là một trong những trò chơi dựa trên bản điều khiển đầu tiên dành cho nó. Có nhiều Pokemon lần đầu tiên được hiển thị trong 3D thời gian thực. Trò chơi đã được phát hành lại trong bản điều khiển ảo của Wii vào tháng 12 năm 2007, cũng như bản điều khiển ảo của Wii U vào năm 2016. Ban đầu tựa game được công bố phát hành cho Nintendo 64DD. Quá trình phát triển Pokemon Snap đã được chuyển sang cho Nintendo 64 do sự chậm trễ của 64DD. Game tương tự các trò chơi góc nhìn thứ nhất khác, xem từ góc nhìn của nhân vật chính Todd Snap. Khi anh ta di chuyển tự động trên đường ray, mục tiêu của trò chơi là chụp ảnh Pokemon, sử dụng các vật phẩm như táo và quả bóng Pester để có được các bức ảnh đẹp hơn. Sau mỗi vòng, người chơi sẽ được đánh giá dựa trên chất lượng ảnh của họ. Ở phiên bản Virtual Console, có khả năng gửi ảnh chụp trong trò chơi tới bản tin Wii và gửi chúng cho bạn bè của mình. Trong khi bản save của Nintendo 64 có thể được mang đến các cửa hàng Blockbuster hoặc Lawson ở Bắc Mỹ và Nhật Bản để có thể được in chúng trong các sticker. Người chơi sẽ điều khiển Osnap, hay có tên tiếng Nhật là Toru, là một nhiếp ảnh gia Pokemon được giáo sư Earth điều tập đến đảo Pokemon, một nơi có nhiều vùng khí hậu và địa lý, nơi những Pokemon sống hòa mình với thiên nhiên mà không bị con người quấy rầy. Earth cần những bức ảnh chất lượng để đi kèm với những phát hiện khoa học của mình, và từ kinh nghiệm trong quá khứ, Todd biết rằng anh ấy là người phù hợp với công việc này nhất. Người chơi sử dụng một con bọ lội nước mang động cơ có tên là Zero One. Theo chân Todd, chúng ta có thể khám phá hòn đảo và chụp những bức ảnh xinh đẹp về nhiều loại Pokemon đang sống trong môi trường của nó. Pokemon Puzzle League là một trò chơi điện tử xếp hình. Game được dựa trên trò chơi xếp hình Puzzle League của Nintendo, nhưng với phiên bản Pokemon. Trò chơi được cấp phép tại Bắc Mỹ bắt đầu từ năm 2000 và ở châu Âu vào năm 2001, đánh dấu lần đầu tiên một tựa game Pokemon được sản xuất riêng cho thị trường Bắc Mỹ. Trò chơi được phát hành lại trên Virtual Console vào ngày 5 tháng 5 năm 2008 trên Wii. Pokemon Puzzle League có lối chơi tương tự như trong Panel Depot. Mục tiêu là dọn sạch các khối khỏi sân chơi bằng cách sắp xếp chúng theo hàng ngang hoặc hàng dọc gồm 3 khối trở lên. Một dòng liên tục các khối mới để lên từ dưới cùng của sân chơi, khiến toàn bộ sân chơi tăng liên tục. Nếu các khối lên đến đỉnh của sân chơi, người chơi sẽ được ghi nhận là thua cuộc. Người chơi có thể tạm thời ngăn chặn sự tiến triển của các khối bằng cách ghi các combo và chuỗi. Và trong các trận chiến 2 người, những hành động này cũng khiến các khối rác xếp chồng lên nhau trên sân chơi của đối phương. Không giống như những người tiền nhiệm của nó,
Pokemon Puzzle League có chế độ 3D bên cạnh chế độ 2D truyền thống. Trong chế độ này, trò chơi được diễn ra trên một hình trụ có chiều rộng hiện dụng là 18 khối so với chiều rộng 6 khối của trường 2D phẳng. Nó cũng có thiết kế khối ban đầu từ Panel Depot và Tetris Attack, cũng như thiết kế hướng về Pokemon được chọn mặc định. Với chế độ 2 người chơi có thể chọn một trong 15 huấn luyện viên Pokemon để chơi cùng, không giống như hầu hết các trò chơi Pokemon. Huấn luyện viên và lựa chọn Pokemon hoàn toàn là yếu tố thẩm mỹ và không ảnh hưởng gì đến gameplay của trò chơi. Hey You Pikachu là một trò chơi điện tử về thú cưng ảo trong loạt Pokemon dành cho hệ máy Nintendo 64, được phát triển bởi Umbrella và được phát hành bởi Nintendo. Game được phát hành tại Nhật Bản vào ngày 12 tháng 12 năm 1998 và ở Bắc Mỹ vào ngày 6 tháng 11 năm 2000. Mục tiêu của người chơi là giúp giáo sư Oak bằng cách sử dụng một thiết bị thoại để giao tiếp với Pikachu. Thiết bị thoại có cơ sở dữ liệu 256 từ. Đây là một trong hai trò chơi duy nhất sử dụng bộ nhận dạng giọng nói VIUs của Nintendo 64, là một phần cứng có thể hiểu và phân tích giọng nói của con người. Đây cũng là trò chơi duy nhất sử dụng VIUs được phát hành tại Hoa Kỳ. Người chơi có thể di chuyển xung quanh và nhặt các vật phẩm ngoài việc nói chuyện với Pikachu và có thể mô tả mọi thứ. Trò chơi bắt đầu khi nhân vật chính được yêu cầu thử một thiết bị mới của giáo sư Oak được dùng để sử dụng để nói chuyện với Pokemon. Người chơi sẽ sớm gặp Pikachu hoang dã và kết bạn với nó. Người chơi phải giành được sự tin tưởng của Pikachu và cuối cùng nó sẽ đến và sống trong nhà của người chơi. Có 3 ngày hoạt động khác nhau: ngày táo bạo của Pikachu, ngày khám phá và ngày vui chơi. Mỗi ngày có một mục tiêu khác nhau, ví dụ như đi thu thập thức ăn, đi câu cá, và người chơi có thể kiếm được điểm Pika. Đây là đơn vị tiền tệ được sử dụng tại cửa hàng của Abra để mở khóa các vật phẩm mới. Cuối cùng, nếu người chơi đến ngày thứ 365, giáo sư Oak sẽ xuất hiện và nói rằng Pikachu phải được thả vì nó là một Pokemon hoang dã. Người chơi phải đi đến khu rừng nơi Pikachu đã được tìm thấy và nói tạm biệt nhiều lần. Sau đó, Pikachu nhận ra rằng nó không thể sống với người chơi được nữa và thật đáng buồn là nó đã bỏ đi. Ở đoạn Arthuridic, trong khi người chơi đang nhìn quanh sân trước và hồi tưởng về Pikachu, Amy sẽ quay trở lại và trò chơi sẽ được tiếp tục như thể Pikachu chưa bao giờ rời đi. Pokemon Let's Go Pikachu và Pokemon Let's Go Eevee là phiên bản làm lại của tựa game Pokemon Yellow, được phát hành vào năm 1998 trên Game Boy. Game được phát triển bởi Game Freak và được xuất bản bởi The Pokemon Company và Nintendo cho Nintendo Switch. Hai trò chơi này là một phần của thế hệ thứ 7 của loạt trò chơi Pokemon và là tựa game Pokemon đầu tiên được phát hành cho Nintendo Switch. Chúng có tính năng kết nối với trò chơi di động Pokemon Go và hỗ trợ bộ điều khiển tùy chọn Pokemon Plus. Pokemon Let's Go Pikachu và Pokemon Let's Go Eevee lần đầu tiên được công bố tại một cuộc họp báo của Nhật Bản vào tháng 5 năm 2018, với mục đích là mang những đối tượng người chơi mới cho tựa game Pokemon, cũng như phục vụ cho các fan hâm mộ cũ của dòng game. Chúng cũng nhằm thu hút đối tượng người chơi trẻ hơn vì trò chơi có kết hợp các yếu tố từ anime. Tựa game được phát hành cho Nintendo Switch vào ngày 16 tháng 11 năm 2018 và nhận được các đánh giá khá tốt từ các nhà phê bình. Trò chơi đã tiêu thụ được 11,28 triệu bản vào tháng 9 năm 2019, khiến chúng trở thành một trong những trò chơi bán chạy nhất cho hệ máy Nintendo Switch. Tuy có cốt truyện na ná như nhau, nhưng Pokemon trong các phiên bản luôn có những nét độc đáo riêng. Tính thử thách, sự bí ẩn và hệ thống của Pokemon được thay đổi sau mỗi phiên bản đã làm cho những game thủ nói chung và fan của dòng game nói riêng không khi nào ngừng hứng thú với thế giới thú vị, sinh động và đầy màu sắc của Pokemon. Từng một thời được lứa trẻ em Việt Nam gọi là bữa bố thần kỳ. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game thì hãy comment ở dưới kể cho tôi biết nhé. Tôi mong chờ những comment thú vị từ các bạn đấy.